Rồi, xin chào các bạn nha. Hôm nay mình sẽ làm một cái bài lab à, để sử dụng Docker tạo ra một cái máy container dùng hệ điều hành Windows ha. Trước giờ mình làm tạo container là tạo ra các máy mà sử dụng Linux không à. Thì hôm nay mình thử làm một bài tạo ra một container Windows ha, khá là hay. Thì đầu tiên mình cần có một cái máy ảo Ubuntu. Yêu cầu là 8 GB bộ nhớ, CPU 4 core và dung lượng lưu trữ là 40 GB ha. Và tiếp theo là mình phải bật được cái ảo hóa ở trên cái máy ảo đó ha. Rồi thì ở đây mình đã tạo ra cái máy ảo rồi. Máy ảo Win đây mình tạo rồi, các bạn sẽ thấy ha, đây là cấu hình 8 GB. Ở đây mình chưa giả thì mình cho nó 8 luôn ha. Đây ổ cứng thì mình gắn ổ 20 là tổng cộng là 40 GB, đúng không? Rồi cái quan trọng là cái ở đây mình đã bật cái chức năng này lên rồi ha. Netlist đó là chức năng ảo hóa lòng trong ảo hóa đó. Mình bật được chức năng này lên ha. Nếu mấy bạn mà khi mà bật chức năng này lên mà sạc cái máy ảo mà nó báo lỗi thì mình sẽ Google để mình fix cái lỗi này ha. Để làm sao khi mà mình sạc cái máy ảo này lên thì nó sẽ chạy bình thường, nó sạc bình thường lên như thế này. Rồi ở đây mình RSH vô ha. Thì cái máy ảo này mình đặt cái IP cho máy ảo này là 93.160 ha. Còn cái hotname mình đặt là Win ha. Ok. Rồi những cái bước này là đơn giản, mấy bạn tự làm được ha. Tiếp theo mình kiểm tra dung lượng ở đây mình thấy là 40 GB ha. Đó, do cái phần data này là 40 GB. Đó, ở đây mình còn available tới 33 GB ha. Đúng theo yêu cầu của cái bài lab. Rồi ha, nếu mà mấy bạn lỗi thì mấy bạn Google để fix cái lỗi đấy để mình enable được cái chức năng này, virtualization này lên ha. Cái bước này là ở trên cái máy Windows á, là cái máy này nè. Mình sẽ vô PowerShell, mình kiểm tra coi đã tắt cho Windows sử dụng cái phần ảo hóa chưa ha. Đó. Rồi mình sẽ sử dụng cái câu lệnh này ha. Đó, nó báo ha. Nó không còn là detected nữa, là ok ha. Nó sẽ báo cái này, hoặc là đây nó báo không đủ và mình bỏ cái này đi. Rồi, mình kéo xuống dưới cùng ha. Đây cái phần này nè. Đó, cái phần này cái khúc này ha. Đó, là yes hết ha. Đó, là tương ứng với này. Đó, ok là thành công ha. Đó, chỉ cần mình xem cái system info mà nó ra được cái này thì chắc chắn mình sẽ turn on được hai cái này ha. Rồi tiếp theo mình khởi động cái máy ảo Ubuntu lên, rồi mình kiểm tra xem cái phần lọc ảo hóa này nó có chạy không ha. Rồi ở đây mình đóng này đi. Ok. Rồi ở đây mình ra 16 ha, là ok rồi ha. Rồi, nó lớn hơn không là ok. Tiếp theo mình tiến hành cài đặt ha. Mình cài đặt những cái gói cần thiết trước. Cái này là giống như mình chạy ảo trong ảo, khi nó bắt buộc mình phải enable được cái chức năng Nexus lên ha. Giờ mình cần phải cài cái VM nè. Giờ mình xài vài cái module như tool nè. Đó. Mình cần phải cài những cái này để được. Tiến hành cài nha. Sau khi cài thì mình sẽ chạy hai câu lệnh này để mình kiểm tra.
Ok. Rồi, tiếp tục. Rồi ở đây là mình thấy có rồi ha. Đó, như vậy là ok nè. Đó. Đó, hình ảnh giống ha. Đó, có KVM này nè. Đó, có cái tool luôn rồi nè. Đó, ok. Rồi, rồi mình kiểm tra một chút cái nested có nha. Nếu mà thay Z là ok. Đó, Z đó. Rồi, kiểm tra cái status của cái dịch vụ này luôn ha. Rồi, run in ha. Ok. Rồi, giờ mình tiến hành mình thêm user vào group KVM ha. Rồi. Tiến hành kiểm tra ha. Group. Rồi, có KVM rồi ha. Ok. Rồi, giờ mình tiến hành mình cài Docker và Docker Compose. Tại cái này là mình tạo container bằng Docker ha. Thì mình chat GPT nó format lại cho mình ha. Mình cho câu lệnh đó nó copy. Khi tạo tài liệu nhiều khi mình copy paste nó bị nhảy dòng hoặc nó bị mất cái gì đó, hoặc những cái dấu nháy nó không còn đúng nữa, thì nếu mà báo lỗi thì mình cứ nhờ ChatGPT thôi. Version rồi ok, có rồi ha. Rồi giờ tiến hành cài Docker Compose. Test luôn Docker Compose. Rồi chạy được là ok. Rồi tiếp theo start dịch vụ Docker lên ha. Rồi rồi cho user chạy Docker. Ok. Rồi bây giờ ở đây mình sẽ thử tạo một cái container Windows 11 ha. Đầu tiên mình sẽ sử dụng bằng câu lệnh Docker run ha. Và một lát nữa mình sẽ sử dụng Docker Compose tạo ra cái file YAML á, rồi mình sẽ tạo cái container cho Windows Server 203 ha. Rồi để mình sử dụng hai cách cho mình biết ha. Rồi đầu tiên là bây giờ mình sử dụng lệnh Docker run để mình tạo ra một cái container đặt tên là Windows ha. Rồi nó sẽ mở bọt 8006 và bọt remote desktop là 3389 ha. Đó. Rồi mình sẽ bay một cái folder, bay mouse lên cái folder Windows ha. Đó. Đi vô cái storage ở trên cái máy container ha. Rồi mình sử dụng là Windows 11 ha. Rồi mình cấp cho nó là 4 core, RAM là 6 GB, ổ cứng là 20 GB ha. Rồi ở đây mình sử dụng cái image tên là Docker Windows. Rồi ok, thì bây giờ mình sẽ rồi ok, mình tiến hành mình chạy cái câu lệnh Docker run ha. Rồi bây giờ để chắc ăn nhất thì mình cũng nhờ chat GPT nó format cho mình đi ha.
Windows 11. Ok, rồi copy ha. Bây giờ mình chạy nó. Rồi bây giờ kiểm tra trước nè, cái image không có gì hết, Docker BS chừng A, rồi không có bất cứ container nào hết ha. Rồi bây giờ tiến hành mình tạo cái container đây là Windows ha. Rồi hiện tại là nó thấy được cái image ở trên local nên cái nó sẽ kéo về đó. Rồi bây giờ mình đợi thôi. Rồi một lát nữa mình sẽ thấy nó sẽ kéo về một cái image Docker này, cái bản version latest này. Giờ nó tạo ra một cái container tên là Windows nè. Bây giờ mở bọt 8006 và 3389 ha. Docker image nè. Rồi các bạn thấy đó, nó đã tải về Docker BS. Rồi nó đã khởi chạy cái máy container Windows rồi ha. Bây giờ mình truy cập web. Cái máy này hồi nãy là IP là 160, rồi IP là 160.8.0.6. Đó, bạn thấy không, nó đang download cái Windows 11 về ha. Đó. Nó cần phải tải cái file ISO. Mình kiểm tra đó, mình thấy nó tạo một cái Windows ha. Rồi ls-l Windows. Rồi hiện tại là đang chưa có gì. Một lát nữa mình sẽ thấy nội dung của cái image, cái máy ảo ở đây trong đây ha. Cái Windows này là gì? Là cái hồi nãy mà mình bay màu đó. Đây đó, ở chỗ này nè, nó tạo ra cái folder Windows đó. Rồi, cái này là rất là lâu ha. Tài khoản mặc định là Docker, password là admin ha, rất là tốn thời gian. Cái này là tùy theo internet ở nhà mình mạnh hay chậm thì sẽ tốn thời gian. Nó cũng trải qua những cái bước install nè đó. Rồi mới 72%, 73 thôi. Rồi nó cần install, rồi nó cần cài đặt ban đầu nữa, nó khá là tốn thời gian. Đâu đó mình thấy hồi nãy là mình làm thử nó cũng cũng phải gần 30 phút ha. Vì trong lúc nó cài thì mình nói sơ tiếp. Thì ở đây là hồi nãy mình có nói là mình khai báo cái version 11, thì khi mình tra vô trong các bản này thì nó là Windows 11 Pro ha, thì nó cần phải tải một cái file ISO có dung lượng 5.4 GB về ha, rất là nặng đó, tốn thời gian cho phần tải này và phần cài đặt đó. Ví dụ giờ mình muốn thay đổi cái bản Windows gì thì mình chỉ cần sửa lại cái chỗ này và cấp phát lại cái disk và cái RAM, cái CPU cho nó tương ứng ha, cho nó đúng cái requirement của cái OS đó. Rồi ở đây mình thấy là có rất nhiều cái version của Windows gần như là đầy đủ. Ví dụ mình muốn cài cái bản 11 Enterprise thì mình khai báo là 11E ha, Win 10 đó. Ngoài ra mình còn có Windows 7 nữa nè, và Windows Server hồi xưa đó. Ok, thì như hồi nãy mình có nói thì mình sẽ có hai cách để tạo ra cái container Windows. Một cách là mình sử dụng command line Docker run, một cái là mình sử dụng Docker compose là tạo ra cái file YAML đó. Thì một lát nữa mình sẽ test bằng cách là mình tạo ra một cái Windows Server 203. Tại vì ở đây nó sử dụng cái file ISO nó có 0.6 GB khá là nhẹ, thì mình cài nó sẽ nhanh hơn ha. Rồi ok, thì mở rộng sau này các bạn có thể tự tìm hiểu. Thì hiện tại là cái file ISO này nó sẽ download từ internet, nhiều khi là nó không có được tin tưởng ha, mình sợ thì mình download một cái ISO từ website của Microsoft chắc ăn, thì sau đó mình sẽ cấu hình cái file YAML để nó chọi vô cái file ISO này ha, thay vì nó download từ nguồn internet. Rồi các bạn có thể Google cách share cái folder ha, hoặc là cách gắn thêm cái HDD vô cái container của mình, hoặc là cấu hình cái network trong cái container cho những cái IP đậm từ DHCP server ha.
hoặc là mình mount một cái USB vào container. Thì mấy cái này thì các bạn có thể tự tìm hiểu thêm. Thì ở đây mình chỉ nói cái phần căn bản thôi, cho mấy bạn nhìn thấy được là cái máy Windows mà tạo ra từ Docker thì nó chạy như thế nào ha. Ok, bây giờ mình ngó lại thử. Đó, nó đã tạo xong cái file ISO rồi. Bây giờ nó đang install cái Windows 11 ha. Đó. Bây giờ mình phải tiếp tục đợi cái này. Đó. Rồi, mình tua nhanh qua cái phần cài đặt đó một chút ha, cho nó lẹ chứ nó tốn thời gian quá. Thì đây là thành quả sau khi mình đã cài đặt xong cái Windows 11 ha. Windows 11 này là bản Windows 11 version. Rồi, bản 11 ha. Đó, 55H2 thấy không? Đó. Rồi, mình thử vô CMD ha. Mình bình thử Google.com. Đó, coi test luôn ha. Đó, ngon lành chưa? Đó, user tức là Docker ha. Đó, user default, nếu như mình không có khai báo thì nó default nó sẽ là Docker và bắt buộc là admin ha. Rồi, thử chỉ cầm thử nha. VN Express này. Đó, ok chưa? Đó, ngon chưa? Rồi, thử mình download Chrome coi. Download Chrome. Rồi, mình thử cài đặt thử coi ha. Rồi, open. Rồi, mình thử coi cái Task Manager đó coi. Rồi. CPU đó, virtual 4 nè ha. Đó. Rồi. Memory hồi nãy mình tạo cho nó là 6 GB đúng không? Rồi, data 20 GB. Đó. Đúng theo cái Docker run mình chạy ha. Đó, mình chạy Docker run đây, đó 4 nè, 6 GB nè, 20 GB nè. Đó, thấy chưa? Đó, như mình nói đó, nếu như mình muốn đặt tên người dùng và mật khẩu thì mình khai báo thêm ở trong cái environment là username password. Đó, hoặc là mình có thể chọn ngôn ngữ luôn. Đó, mình khai báo thêm vậy thôi. Rồi, ở đây mình có thử cái file ISO nó tải về đâu ha. Thì đây, hồi nãy mình thấy nó tạo ra từ một Windows. Đó. Rồi, các bạn thấy đây là cái file ISO nè. Đó. Rồi, cái này là cái file của cái máy ảo mình nè. Đó. Rồi, mình kiểm tra thử coi nó có ROM chưa ha. Rồi, mình sign skip. Đó, mình đã cài được ROM luôn thấy không? Đó, ngon lành chưa? Đó. Ví dụ mình vô trang web gì gmail.com ví dụ. Đó, ok ha. Rồi, vậy là coi như là cái máy container Windows 11 Pro đã chạy tốt rồi ha. Rồi, bây giờ mình tiến hành mình stop nó. Giờ mình tạo ra một cái Windows Server 2K3 ha, bằng cái Docker Compose để mình so sánh ha. Rồi bây giờ mình Docker stop, mình stop nó ha, Windows. Rồi, đó, nó stop rồi. Bây giờ chữ A mình mới thấy đó nè. Đó, nó đã stop rồi ha, nó đã exited. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra một cái file YAML ha. Rồi, bây giờ mình sẽ cần tạo cái folder CD vô, giờ V luôn. Rồi, ok. Rồi,
Thì mình copy cái này, mình nhờ ChatGPT nó phát lại ha, nó chuẩn. Rồi, copy. Copy. Diễn chưa? Rồi, dùng lại ha. Rồi. Rồi, mình đã thử. Mình xem ha. Rồi, cũng sử dụng bot 8006 và 3389 ha. Nhưng mà lần này mình sẽ by mount một cái folder là WinServer 203 ở trên cái host này ha. Rồi, version 203 và mình cấp cho nó chỉ 2 core thôi. Bộ nhớ mình chỉ cấp 2 GB, độ cứng thì 20 GB ha, nó nhẹ hơn cái máy Windows 11 hồi nãy ha. Rồi, ok, bây giờ mình tiến hành mình chạy cái Docker Compose để build nó ra đó ha, tạo ra nó. Yeah. Rồi, do mình đã có cái image Docker Windows hồi nãy rồi thì nó sẽ rất là nhanh ha. Đó, nó cũng sử dụng chung cái image này ha. Đó. Rồi, nó đã tạo ra cái container có tên là Windows Server 203. Ok. Rồi, bây giờ mình mở trang web mình vô thử ha. Đó. Mình thấy nó đang download cái ISO về ha. ISO 203 thì nó chưa tới 1 GB nữa thì nó rất là nhanh, đúng không? Đó. Rồi. Rồi bây giờ bắt đầu nó tiến hành nó cài đặt Windows Server 203. Một lát nữa nó sẽ ra giao diện này giống y chang hồi xưa mình tuổi thơ mình ngồi về vậy đó, thời đó xài Windows Server 203 ha. Rồi những cái bước này chắc là mình qua cho lẹ ha. Rồi sau khi tua nhanh thì đây là cái giao diện Windows 2 Server 203 ha. Đó. Đó. Thấy thân quen không? Rồi màn hình nó cũng là user Docker ha. Đó. Đó, có internet luôn. Đó, ok chưa? Rồi. Rồi mình kiểm tra ha. CD Windows Server 203. Đó. Windows Server nè, là cái byte bao nãy trong cái file YAML mình khai báo đó. Mình ép nó ra ha. Đó. Đó, có file ISO nè ha. Đó. Tuyệt vời ha. Đó, mình remote qua cái 8006. Đó. Ok. Mình coi cái IP nó thử coi ha. Rồi IP của cái container là 172.30.02. 172.30.02. Rồi mình thử mình mod 3389 coi được không ha. Nó là 192.168.93.160. một chín hai chấm một sáu tám chấm chín ba chấm một sáu mươi. Đó. Đó. Mặc định là Docker User Admin.
Bingo đó, mình đã report desktop thành công bằng 3389 luôn rồi, thấy không? Quá đã. Đó. Đó. Bộ remote desktop thì nó mượt hơn là mình sử dụng qua web ha. Đó. Rồi mấy bạn thấy thân quen không? Giao diện này thân quen không? Đó, ngon thành cành đào chưa? Rồi các bạn tự tìm hiểu em ha. Ok rồi, rồi ok rồi, bye bye các bạn nha. Chúc các bạn thành công. Rồi mình cũng có để cái đường dẫn tải cái tài liệu này để cho bạn tự làm ha, nghiên cứu thử ha. Rồi cảm ơn các bạn.